Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại với channel của mình. Trong video ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ một số kinh nghiệm mà mình đã rút kết ra được trong quá trình đọc hồ sơ về UC. Cụ thể ở đây là UC Irvine. Đầu tiên thì mình sẽ nói sơ lược một chút về UC Application dành cho những bạn Transfer Student. UC có tổng cộng là 9 cơ sở nhưng mà bọn mình chỉ cần nộp hồ sơ thông qua một trang chính thôi, đó là trang apply.universityofcalifornia/myapplication. Ngày bắt đầu có thể submit application là từ ngày 1 tháng 11 cho đến hết ngày 30 tháng 11. Và phí cho một bộ hồ sơ là 70 đô và sẽ là 80 đô cho những bạn International Student và Non-Immigrant Application. Sau đây thì mình sẽ chia sẻ một chút về trường hợp của mình cho mọi người tham khảo. Mình là một International Student. Trước đó thì mình học cao đẳng ở bang Washington, và trong khoảng thời gian mà mình nộp hồ sơ cho UC thì mình vừa hoàn tất chương trình High School Completion ở Washington và mình đang học những môn cuối cùng cho Associate in Transfer Degree. Mùa mà mình nộp hồ sơ vào UC là mùa fall 2020, tức là mùa fall năm trước, và GPA lúc mình nộp vào UC là 3.78. Về điểm AP, IP, IELTS với TOEFL, mình thi IELTS cho nên là mình report điểm IELTS lại cho UC. Năm mình nộp là năm 2020 và kể cả năm 2021 thì SAT và ACT đều là optional, nhưng mà mình khuyến khích mọi người nên report điểm lại những cái môn thi nào mà mọi người đã từng thi, và tất nhiên là mấy cái bài test này vẫn còn phải có giá trị trong khoảng thời gian cho phép. Về essay thì bọn mình cần phải trả lời tổng cộng là 4 câu hỏi, trong đó có 3 câu là tự chọn và 1 câu là bắt buộc. Thì 3 câu hỏi mà mình chọn là một câu nói về creative side, một câu nói về greatest talent, một câu nói về what have you done to make your school community a better place. Khi mà điền hồ sơ vào UC thì họ sẽ kêu mình điền nguyện vọng 1 và nguyện vọng 2. Có nguyện vọng 2 là để trong trường hợp mà hồ sơ của bọn mình không đủ điều kiện hoặc là không phù hợp với yêu cầu xét tuyển của nguyện vọng 1 thì trường sẽ bắt đầu coi tới nguyện vọng 2. Ngoài ra khi mà nộp vào UC thì mình lựa campus dựa trên ngành học mong muốn, bởi vì theo mình thấy là mỗi campus có một thế mạnh cũng như là yêu cầu khác nhau. Lấy ví dụ như là khi mà mình điền hồ sơ vào UC thì mình điền là mình muốn vô ngành Biochemistry của UC Davis và UC Irvine, nhưng mà khi mà apply UC Davis mình có thể apply thẳng vào Biochemistry của UC Davis luôn. Còn khi mà mình nộp UC Irvine thì mình sẽ phải vô Biological Science trước, và sau khi mình vô trường mình học rồi thì mình mới có thể chuyển lên Biochemistry học. Có nghĩa là một cái thì vô direct cái hướng mà mọi người chọn, còn một cái là mình sẽ vô một cái kiểu mà như là chung của toàn khoa, đi một cái hướng nói về Biological Science thôi chứ không phải là đi chuyên sâu vào Biochemistry. Và một tips dành cho mọi người là hãy tham khảo Transfer Admission Rate của những năm gần đây. Lấy ví dụ như là năm mình nộp là mùa fall năm 2020 thì Admission Rate mới gần đây được công bố ra là 40%. Nhưng mà bởi vì mình không học college ở trong bang Cali cho nên là admission rate của mình chỉ có khoảng 5% thôi. Có nghĩa là 95% còn lại số lượng học sinh được nhận vào là những bạn học cao đẳng ở trong bang Cali, và 5% còn lại là những bạn transfer từ những trường cao đẳng cộng đồng từ những bang khác vào. Ngoài ra bọn mình còn phải theo dõi kỹ 2 yêu cầu. Yêu cầu đầu tiên là yêu cầu của university, có nghĩa là university requirement. Yêu cầu thứ hai là yêu cầu của khoa, department requirement. Thông thường thì university requirement là nói kiểu chung chung về background của bọn mình, giống như là môn tiếng Anh, English composition, rồi American history, political science, đại loại như vậy. Còn department requirement tức là những môn mà mình học dành cho chuyên ngành của bọn mình. Lấy ví dụ như là mình đang ở khoa Biological Science của UC Irvine thì trước đó Department Requirement mình cần phải fulfill bao gồm một chuỗi Bio, một chuỗi General Chem, Organic Chem, Calculus, Statistics, Taylor Series. Đó là những lớp chung chung mà bọn mình cần phải học, cho nên mọi người cần phải tham khảo University Requirement, và mọi người cần phải tham khảo luôn cả Department Requirement xem là mình còn thiếu môn gì không. Mặc dù đây là một điều nhỏ, thiệt là nhỏ thôi, nhưng mà mình cũng muốn nhắc tới, đó chính là lịch học ở mỗi cơ sở là khác nhau. Lấy ví dụ như là trong 9 cơ sở thì theo mình biết thì UC Berkeley học theo semester, tức là học theo kiểu học kỳ giống như là Việt Nam mình học vậy. Còn UC Irvine, UC Davis, một số trường UC khác nữa thì học theo kiểu quarter, có nghĩa là một mùa 3 tháng, xuân hạ thu đông.
thông tin cuối cùng là thông tin quan trọng nhất mà mình muốn nhấn mạnh tới tất cả mọi người, nhất là những bạn nào đang có ý định chuyển ban, là hãy giữ lại syllabus tất cả các môn. Nhưng mà nếu mà mọi người không thể giữ lại syllabus cho tất cả các môn thì ít nhất hãy có syllabus cho những môn major chính mà mọi người đã từng học. Thông thường đối với những bạn chuyển ban như mình thì bên advisor họ sẽ hỏi mình đưa syllabus ra để họ có thể tiến hành đánh giá xem là cái lớp mà mình học ở bên một cái trường cao đẳng ngoài bang nó tương đương với lớp nào ở trong trường. Cho nên mọi người hãy nhớ giữ lại syllabus, nhất là những bạn đang có ý định chuyển ban. Việc này thì sẽ gọi là tránh phải học lại cái lớp nào mình đã từng học ở bên cao đẳng, đỡ mất thời gian và tiết kiệm tiền. Cho nên là hãy nhớ giữ lại syllabus nha, những bạn đang có ý định chuyển ban. Ngoài ra thì mình sẽ nói một chút về học bổng. Theo mình biết thì UC có rất ít học bổng dành cho những bạn chuyển tiếp từ ban khác vào UC. Nhưng mà năm nay UC có một loại học bổng gọi là Director Scholarship. Director Scholarship là học bổng dành cho những bạn out of state transfer student. Và một năm học, có nghĩa là một năm academic year, thì bọn mình sẽ được nhận 10.000 đô. Và loại học bổng này có thể renew tối đa là 2 năm. Bởi vì Director Scholarship là học bổng Merit-based Scholarship, cho nên là khi mà bọn mình apply vào UC thì hồ sơ của bọn mình sẽ được tự động consider apply cho cái loại học bổng này. Cho nên bọn mình sẽ không cần phải nộp thêm bất kỳ hồ sơ gì hết. Thế nhưng để được consider cho Director Scholarship thì mọi người phải nộp vào mùa fall. Cho nên những bạn nào nộp vào mùa winter và mùa spring thì sẽ không được consider cho Director Scholarship. Cho nên mọi người nhớ lưu ý nghe. Sau khi mình nộp hết hồ sơ rồi, chúng mình cần phải làm gì? Sau khi nộp hết hồ sơ thì mọi người hãy nhớ kiểm tra email hàng ngày, kể cả hòm thư rác nữa. Tại vì có nhiều khi là email của trường sẽ bị lẫn vào trong đó. Và thông thường thì sau khi mình nộp hồ sơ, trường sẽ gửi email kêu mình update điểm, update các môn học mà mình lấy trong mùa winter và spring. Ngoài ra trong lúc chờ đợi thì mọi người có thể lên trang College Confidential. Nó giống như là một cái diễn đàn vậy, bọn mình có thể đọc những thông tin đó để tham khảo cho đỡ stress trong quá trình chờ đợi. Mình nộp hồ sơ vào ngày 30 tháng 11 năm 2019, tức là hạn chót của mình đó. Và ngày mà mình nhận kết quả của UC Davis là ngày 16 tháng 4 và của UC Irvine là ngày 20 tháng 4. Tức là cũng không có lâu, trong đúng hạn mà người ta nói là người ta sẽ release kết quả ra. Cho nên mọi người hãy kiên nhẫn chờ đợi, kết quả sẽ không có tới trễ đâu. Và video đến đây là kết thúc rồi. Mình hy vọng video này sẽ giúp ích được cho những bạn đang có ý định chuyển ban, chuyển tiếp vào UC. Và mình sẽ để link cho những thông tin mà mình nhắc tới ở dưới description box. Cảm ơn tất cả mọi người đã xem hết video này. Và hẹn gặp lại mọi người ở UC Irvine nếu mọi người nằm ở UC Irvine nhé. Bye bye.